Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi nằm mơ cũng sẽ không ngờ, tôi nhận được điện thoại từ 10 năm trước. Người bên kia điện thoại, hóa ra lại là đứa con gái bị kẻ trộm đột nhập vào nhà sát hại. Thiên Thiên, mẹ ơi, không phải là mẹ không lưu số của con đó chứ? Tôi hơi thất thần. Đây có phải là một bản ghi âm không? Nhưng trên màn hình hiển thị rõ ràng là một cuộc gọi. Sau đó Thiên Thiên lại làm nũng, mẹ. Khi nào mẹ về? Dù sao cũng là ngày mồng 1 tháng 5, tại sao đơn vị của mẹ vẫn làm thêm giờ? Trong nháy mắt, dường như có một tia sét chớp nhoáng hiện lên. Tôi ngạc nhiên. Thiên Thiên, bây giờ là năm nào, tháng mấy, ngày mấy, mấy giờ? Hỏi con cái này làm gì? Mau nói cho mẹ biết, bây giờ mấy giờ rồi? Tay tôi cầm điện thoại không ngừng run rẩy. Bây giờ là 9:30 tối ngày mồng 1 tháng 5 năm 2011. Tôi cảm thấy cơ thể lạnh ngắt, bởi vì theo thông báo của Pháp Y, Thiên Thiên bị bóp cổ đến chết vào khoảng 9:30. Thiên Thiên, con nghe mẹ nói. Bây giờ đừng lấy gì cả, rời khỏi nhà ngay. Sao mẹ ơi, hôm nay mẹ lạ thế? Bảo con mau chóng rời khỏi nhà thì đi đi. Ở đâu ra nhiều chuyện nhảm nhí như vậy? Thiên Thiên nghe vậy thì không nói tiếng nào, chỉ mê mơ một tiếng. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng mở cửa. Sau đó là tiếng đeo dép. Mau mở cửa, ra khỏi nhà thì con sẽ an toàn. Tôi hét lên điên cuồng trong lòng. Nhưng bỗng nhiên tiếng bước chân của cô bé ngừng lại. Sao vậy, con dừng lại làm gì? Đi đi, mau đến nhà chú Lưu của con đi. Mẹ ơi, mẹ, con sợ gì? Có người gõ cửa. Không đợi tôi hỏi lại, đầu bên kia có tiếng lạch cạch. Ngay sau đó một tiếng thở dồn dập vang lên. Ngoài ra còn có tiếng hét đau đớn của Thiên Thiên. Thiên Thiên! Làm ơn thả đứa bé ra đi, tiền ở trong tủ đầu giường. Bạn muốn lấy thì có thể lấy, xin hãy tha cho con gái tôi. Bỗng nhiên bên kia chuyển đến tiếng ma sát nhẹ. Chắc là có người cầm điện thoại lên. Khoảnh khắc tiếp theo, điện thoại bị cắt. Thời gian là 9:34. Thời gian bị rớt của Thiên Thiên. Thế giới trở nên tối tăm. Bộ Phương, em làm sao vậy? Không biết bao lâu, tôi mới nhìn thấy Chu Viễn với vẻ mặt quan tâm ngồi xổm bên cạnh. Sao em đổ mồ hôi nhiều thế? Sốt rồi. Chu Viễn, em vừa nói chuyện điện thoại với Thiên Thiên. Tôi nắm tay Chu Viễn, nói. Chuyện vừa xảy ra. Ý em là, em đã nhận điện thoại của Thiên Thiên vào 10 năm trước. Và chính tai em đã nghe thấy cái chớp của nó. Bộ Phương, anh biết mỗi năm trong thời gian này em rất kích động. Nhưng em vừa nói chuyện với Thiên Thiên. Nó còn gọi em là mẹ. Không tin canh xem đi. Tôi mở điện thoại ra, thanh cuộc gọi hiển thị 9:29 ngày mồng 1 tháng 5. Có một cuộc gọi được kết nối. Chu Viễn hơi nhíu mày. Bộ Phương, anh không tin phải không? Được rồi, em sẽ chứng minh cho anh ngay bây giờ. Đặt thời gian thành 9:28. 1 phút sau, Thiên Thiên sẽ gọi cho em. Em định lừa dối thời gian sao? Đúng là lừa mình dối người. Không đợi anh ấy nói xong, điện thoại đổ chuông. Chu Viễn nhìn chằm chằm vào điện thoại như tôi vừa rồi. Không kịp nói chuyện, tôi nói thẳng, Thiên Thiên, mẹ không có thời gian để giải thích cho con, nhưng mỗi lời mẹ nói với con phải chấp hành ngay. Nghe mẹ nói, bây giờ con lập tức rời khỏi nhà, đến nhà chú Lưu và ở đó. Bất kể chuyện gì xảy ra với gia đình chúng ta, con không được phép tham gia, nghe rõ chưa? Đừng hỏi tại sao. Không có thời gian, rời khỏi nhà ngay. Thiên Thiên mềm mại trả lời một tiếng. Sau đó tôi nghe thấy tiếng cửa chống trộm mở ra. Có chuyện gì vậy? Không có gì, chỉ thấy một người. Đừng nhìn. Gõ cửa nhà chú Lưu đi. Được mẹ. Bên kia lập tức vang lên tiếng gõ cửa. Sau khoảng 20 giây, tôi nghe tiếng cửa mở. Con là bé Thiên Thiên nhà bên cạnh, quên chìa khóa. Con có thể ở nhà chú một chút không? Mẹ con sẽ về sớm thôi. Sau đó tôi nghe thấy tiếng dép lê. Thiên Thiên dường như đã vào nhà, ngay sau đó là một tiếng đóng cửa kéo kẹt. Tôi thở ra một hơi thật sâu. Được rồi, Thiên Thiên an toàn rồi. Tôi đã khóc vì xúc động. Quay đầu đi tìm Chu Viễn, nhưng phía sau lại trống rỗng. Lúc này tôi cảm thấy trước mắt một mảnh mờ ảo. Dường như có vô số bóng trắng đang lung lay trước mắt tôi. Tôi lắc đầu, muốn xua đuổi những ảo giác đó khỏi mắt tôi. Không biết bao lâu, bóng trắng cuối cùng cũng tan biến. Tôi mở mắt nhìn quanh. Căn phòng vừa rồi còn sáng như ban ngày, bây giờ trời tối. Lúc này một tiếng động lớn vang lên phía sau. Bên ngoài trời mưa to, nhưng vừa rồi không phải là trời nắng sao?
Mẹ dựa sát mép tường để thắp đèn. Nhưng ẩn mấy lần cũng vô dụng. Không cẩn thận đi vào phòng khách. Chu Viễn, anh có nghe thấy em nói không? Chu Viễn, xung quanh im lặng. Không ai trả lời. Rồi một tia sét đánh xuống. Trong ánh sáng ngắn ngủi, tôi thấy một người phụ nữ lạ đứng trước mặt tôi. Cô ta nhìn tôi với vẻ mặt dữ tợn, cầm một con dao trong tay. Máu chảy ra từ đầu dao, tích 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 trên sàn nhà. Leng keng một tiếng, người phụ nữ ném dao xuống đất. Bộ Phương, có chuyện gì vậy? Tôi có làm cô sợ không? Có phải là người quen không? Tôi thừa dịp cô ta không kịp chuẩn bị, nhanh chóng chạy qua nhặt con dao nhắm vào cô ta. Cô là ai? Đến nhà tôi làm gì? Tay tôi không thể không run rẩy. Tôi là chị Ngô. Tôi đã làm bảo mẫu cho cô 6 năm rồi. Bộ Phương, đừng làm tôi sợ. Chị Ngô, bảo mẫu. Tôi chưa bao giờ thuê bảo mẫu. Bỗng nhiên đầu óc tôi đau nhói. Vô số ký ức không thuộc về tôi, cứ thế ao ao tràn vào đầu tôi mới biết. Hôm đó chú Lưu đi chơi rồi, người mở cửa cho Thiên Thiên là cháu trai nhàn rỗi của anh ta. Hắn là một tên biến thái, Thiên Thiên bị ngược đãi vô nhân đạo trên tay hắn. Khi tôi về nhà, đứa bé bị suy nhược thần kinh rồi. Đứa trẻ ở trên giường lạnh lùng nhìn tôi. Mẹ, sao mẹ lại để con đến nhà hàng xóm? Có phải mẹ? Đến cuối cùng nó chưa bao giờ nói câu đó, nặng nề nhắm mặt lại. Sau này tôi mới biết, cái tên cháu trai đáng chớt đó là chính tôi đã đưa con gái của mình cho anh ta. Mọi người đều tin. Chu Viên không chịu nổi đả kích, nhảy xuống biển tự tử. Thiên Thiên vì chuyện này quanh năm ở bệnh viện tâm thần để điều trị. Và tôi cũng bị trầm cảm nặng. Cuộc sống không thể tự chăm sóc, chỉ có thể thuê chị Ngô chăm sóc một ngày 3 bữa ăn. Không thể nào. Chân tôi bỗng nhiên run rẩy, đập mạnh đầu xuống đất. Lúc tỉnh lại, chị Ngô ngồi bên cạnh tôi. Nhìn tuổi giống tôi, ngoại hình cũng rất đẹp. Súp này tôi vừa làm mát rồi, tôi không có tâm trạng để ăn súp. Chị Ngô, chị có nhớ ở nhà có một chiếc điện thoại di động cũ không? Tôi sẽ gọi lại quá khứ và thay đổi nó. Chị Ngô nhanh chóng tìm được chiếc điện thoại đó cho tôi. Đưa đến đây. Tôi mở ra, nhanh chóng đặt ngày của điện thoại, thay về năm đó. Nhưng giây tiếp theo, ngày tự động đổi lại thành 24 phút trước khi Thiên Thiên chớp. Sau đó tôi lại gọi điện thoại của Chu Viễn. Hello, Bộ Phương à, bây giờ anh rất bận, anh lái xe về nhà ngay bây giờ. Có người định rớt Thiên Thiên. Em nói gì? Đừng nói nhảm nữa, nhanh, anh ấy không nói gì cả. Dường như đang phanh gấp quay đầu lại. Bỗng nhiên, có một tiếng gầm chói tai trong điện thoại di động. Sau đó là tiếng nổ. Chu Viễn, Chu Viễn. Giây tiếp theo, trước mắt tôi lại bắt đầu bay lên vô số bóng trắng. Chẳng lẽ thời gian và không gian lại phải thay đổi? Trong đầu tôi lại tràn ngập những ký ức mới. Sau khi tôi gọi điện thoại cho Chu Viễn, hắn vội vàng trở về nhưng lại đâm vào chiếc xe thông thường và chết ngay tại chỗ. Và Thiên Thiên cũng bị giết hại dã man như mấy lần trước. Tại sao tôi không thể làm gì để thay đổi kết thúc? Giá mà tôi có thể biết kẻ giết người là ai. Tôi như bỗng nhiên nghĩ ra, nhanh chóng tìm ra thời gian điều chỉnh điện thoại. Giây tiếp theo, Thiên Thiên đã gọi điện thoại đến. Thiên Thiên, con nghe mẹ nói, có một người chú muốn chơi trốn tìm với con. Giờ con đi xuống hành lang và đóng cửa lại, nhớ để lại khe. Nói cho mẹ biết khuôn mặt của người đó được không? Thiên Thiên ngơ ngác ồ một tiếng, sau đó lại nói với tôi, mẹ yên tâm đi, con rất thông minh. Trong điện thoại có tiếng Thiên Thiên đi bộ, mẹ, con trốn rồi. Nhất định phải nói cho mẹ biết người chú đó trông như thế nào, mẹ mới có thể. Mẹ, có người đến. Hắn mặc một bộ đồ màu đen. Hắn hình như là Ngô. Giây tiếp theo, tôi nghe thấy như có người che miệng của Thiên Thiên. Cuối cùng điện thoại bị cúp. Ngô, bên cạnh tôi có ai họ Ngô? Chẳng lẽ là thế giới trước mắt lại thay đổi? Nhưng lần này tôi có một manh mối quan trọng. Có lẽ người giết Thiên Thiên không phải đàn ông. Nghĩ đến chuyện này, tôi lại điều chỉnh thời gian điện thoại di động. Lần này tôi gọi điện thoại cho chị Ngô. Điện thoại đổ chuông một lúc rồi được kết nối. Vô Ninh, là tôi, Bộ Phương. Sao cô biết điện thoại của tôi? Cô dừng lại đi. Giết Thiên Thiên, Chu Viễn cũng sẽ không ly hôn với tôi để ở bên cô đâu. Hắn không yêu cô, cũng không yêu tôi, thậm chí không yêu Thiên Thiên, hắn chỉ yêu chính mình. Mấy năm nay hắn làm ăn phát đạt. Tất cả là vì sự ủng hộ của cha tôi. Hắn ta phải bảo vệ cuộc hôn nhân của chúng tôi. Không, tôi không tin. Vì một người đàn ông không yêu cô, làm như vậy có đáng không? Là một người mẹ rất người. Còn đứa bé trong bụng cô thì sao?
Bên kia điện thoại im lặng rất lâu, sau đó cúp máy. Thời gian và không gian lại bắt đầu thay đổi. Tôi sửng sốt rất lâu, lần này hình như lại thất bại rồi. Bỗng nhiên, giọng nói của một cô gái trẻ bên ngoài phòng. Mẹ, ăn cơm thôi.